Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 2 tháng 8. Trong bản tin ngày hôm nay, FBNC xin chuyển đến quý vị những tin tức nổi bật sau. Gần đây, các quan chức cấp cao của Nhà Trắng liên tục có những chuyến thăm tới nhiều quốc gia Đông Nam Á. Giới chuyên gia gọi đây là hoạt động ngoại giao một cách bất thường của chính quyền Joe Biden nhằm chống lại một Trung Quốc đang không ngừng làm mưa làm gió. Không chỉ tay bắt mặt mừng với Đông Nam Á, Mỹ cũng tranh thủ thắt chặt mối quan hệ với đồng minh Đông Bắc Á Nhật Bản. Bắt tay nồng ấm này khiến cho Bắc Kinh nóng mặt và cảnh báo liên minh Tokyo-Washington không được làm gì ảnh hưởng đến hợp tác song phương Trung Nhật. Một cựu đại sứ Hoa Kỳ giấu tên cảnh báo quan hệ song phương Mỹ-Trung đã xuống mức thấp nhất trong vòng nửa thập kỷ và chỉ cần một sai lầm nhỏ cũng có thể đẩy thế giới lâm vào khủng hoảng nghiêm trọng. Trong khi đó, cuộc tập trận giữa Mỹ và Hàn Quốc sắp tới lại đẩy mối quan hệ Hàn Triều trở nên mong manh như ngọn đèn trước gió. Những thông tin đáng chú ý khác: EU và Trung Quốc xung đột về lệnh cấm bầu cử ở Macau. Điện Kremlin, Quốc hội Hoa Kỳ không nên can dự vào dự án Nord Stream 2. Thống tướng Myanmar cam kết tổ chức bầu cử hợp tác với ASEAN. Israel tuyên bố có bằng chứng cho thấy Iran tấn công tàu Messerschmitt. Tất cả diễn biến mới nhất trên toàn cầu sẽ được FBNC chuyển đến quý vị trong bản tin ngay sau đây. Gần đây, các quan chức cấp cao của Nhà Trắng liên tục thực hiện các chuyến thăm ngoại giao con thoi tới các quốc gia Đông Nam Á. Tiếp nối Ngoại trưởng Antony Blinken, Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin, Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris cũng lên kế hoạch thăm khu vực này trong tháng 8. Giới chuyên gia gọi đây là hoạt động ngoại giao thường xuyên một cách bất thường của Nhà Trắng và cho rằng Washington đang đứng ngồi không yên về khả năng thuyết phục các quốc gia ASEAN chống lại một Trung Quốc đang làm mưa làm gió. Giới quan sát cảnh báo rằng những chuyến thăm cấp cao liên tục như vậy có thể không đáp ứng được kỳ vọng của Washington vì họ sẽ phải vận dụng chiến thuật rót mật vào tai để các nước Đông Nam Á đồng ý đổi phe. Theo Reuters, trong những năm gần đây, các quan chức cấp cao của Mỹ không phải lúc nào cũng tham dự hội nghị của ASEAN. Thông thường, Nhà Trắng sẽ cử quan chức cấp dưới tham gia các cuộc họp tại khu vực này. Điều đó cho thấy, gần đây Mỹ rất coi trọng vai trò của các nước ASEAN trong bối cảnh Bắc Kinh ngày càng phô trương uy lực trong khu vực, đặc biệt là sau khi mối quan hệ hợp tác mậu dịch Trung Quốc-ASEAN đạt mức cao kỷ lục trong bối cảnh đại dịch. Ông Su Liping, Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Đông Nam Á tại Học viện Khoa học Xã hội Trung Quốc, nói với Thời báo Hoàn Cầu rằng sự hợp tác sâu rộng về vaccine ngừa COVID-19 đã củng cố quan hệ Trung Quốc-ASEAN. Ông lưu ý rằng, việc các bộ trưởng ngoại giao của các nước thuộc khối gần đây đã đến thăm và tăng cường giao lưu với các quan chức Bắc Kinh đã tạo ra áp lực rất lớn đối với Mỹ. Điều này đã thúc đẩy chính quyền Biden phải đổi chiến lược ngoại giao của mình. Không chỉ tay bắt mặt mừng với Đông Nam Á, Mỹ cũng tranh thủ thắt chặt mối quan hệ đồng minh Đông Bắc Á Nhật Bản. Cái bắt tay nồng ấm này khiến Trung Quốc phải nóng mặt. Mới đây, đại sứ Trung Quốc tại Tokyo đanh thép cảnh báo liên minh Nhật Bản-Hoa Kỳ không được làm điều gì ảnh hưởng đến hợp tác lợi ích song phương giữa Bắc Kinh và Tokyo và cần có hành động thiết thực thể hiện thiện chí với nước này. Tuyên bố này được đặc phái viên Trung Quốc Khổng Huyễn Hữu đưa ra sau khi Tokyo ủng hộ mạnh mẽ việc Washington hợp tác với các đồng minh để kiềm chế Bắc Kinh trong hàng loạt vấn đề, từ nhân quyền đến an ninh khu vực. Ông Khổng cho biết rằng, quan điểm chống Trung Quốc của Nhật Bản trong các vấn đề Đài Loan Tân Cương và Hồng Kông ngày càng rõ ràng và làm xáo trộn nghiêm trọng quan hệ giữa Bắc Kinh và Tokyo. Người đứng đầu cơ quan đại diện Trung Quốc tại Nhật Bản cũng nhấn mạnh, nước này hy vọng Nhật Bản, với tư cách là nước láng giềng gần gũi của Trung Quốc, sẽ tôn trọng các vấn đề nội bộ của Trung Quốc. Ông kêu gọi Tokyo ngừng làm tổn hại đến lợi ích cốt lõi của Bắc Kinh và tránh làm ảnh hưởng đến quan hệ song phương giữa hai nước. Đặc phái viên Khổng khẳng định, Bắc Kinh chưa bao giờ yêu cầu Tokyo đứng về phía Mỹ hay Trung Quốc, cũng như chưa bao giờ can thiệp vào sự phát triển quan hệ của Nhật Bản với Mỹ. Tuy nhiên, liên minh Nhật-Mỹ không được làm tổn hại đến lợi ích của Trung Quốc và hy vọng hai quốc gia này thể hiện chính khí đối với chính quyền Bắc Kinh. Tại một cuộc hội thảo trực tuyến, có sự tham gia của một nhóm các quan chức cấp cao và học giả về vấn đề quan hệ Mỹ-Trung. Một cựu đại sứ Hoa Kỳ giấu tên đã cảnh báo, quan hệ song phương Mỹ-Trung xuống mức thấp nhất trong vòng nửa thế kỷ qua đã tạo ra một tình huống nguy hiểm chưa từng có. Chỉ cần một sai lầm nhỏ nhất cũng có thể đẩy thế giới lâm vào khủng hoảng nghiêm trọng. Ông Jay Tableton, cựu đại sứ Hoa Kỳ từ Trung Quốc từ năm 1991 đến năm 1995 cho biết, chìa khóa duy nhất để tháo gỡ bất đồng trong quan hệ Mỹ-Trung là đôi bên phải nhận thức rằng sẽ không có kẻ thắng người thua trong cuộc chiến này. Kết quả sau cùng, cả hai sẽ cùng đánh mất vị trí và quyền lực của mình đã gây dựng. Theo ông, Hoa Kỳ đã quá tự tin về sức mạnh của mình trong 50 năm qua, nhưng hiện đang tìm cách để điều chỉnh chiến lược hợp với tình hình quốc tế, khi mà nước này không còn là siêu cường duy nhất.
Trong đó, Trung Quốc là một điển hình cho thế giới đa cực, nơi nhiều quốc gia cùng cạnh tranh quyền lực với nhau. Trong khi đó, Adam Burson, nhà kinh tế người Mỹ và là Chủ tịch Viện Kinh tế Quốc tế Peterson, cho rằng mối bất hòa của Mỹ-Trung có thể được tháo gỡ bằng việc tập trung vào các vấn đề phi kinh tế, đặc biệt là việc cùng nhau chống lại biến đổi khí hậu, kiểm soát ma túy và các vấn đề nóng của khu vực. Trong khi đó, cuộc tập trận giữa Mỹ và Hàn Quốc sắp tới là đẩy mối quan hệ Hàn Triều trở nên mong manh như ngọn đèn trước gió. Hôm 1 tháng 8, bà Kim Yo-jong, em gái của nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un, đã lên tiếng phản đối cuộc tập trận quân sự hàng năm vào mùa hè giữa Hàn Quốc và Mỹ và cho rằng động thái này sẽ làm vẩn đục tương lai của quan hệ liên triều. Chỉ 2 ngày sau khi hai miền Triều Tiên khôi phục các đường dây liên lạc bị cắt đứt lâu nay và nuôi hy vọng về một vòng hòa giải mới, em gái nhà lãnh đạo Kim Jong-un đã cho rằng cuộc diễn tập Mỹ-Hàn diễn ra vào thời điểm có tính bước ngoặt quan trọng sẽ cản trở, thậm chí là làm tổn thương nghiêm trọng đến ý chí của các nhà lãnh đạo hai miền trong việc xây dựng lại lòng tin. Bà cũng nói thêm, chính phủ và quân đội Triều Tiên sẽ theo dõi sát sao liệu Hàn Quốc có thực hiện cuộc tập trận chiến tranh gây hấn hay không, hay sẽ đưa ra một quyết định táo bạo. Bà nhấn mạnh rằng hy vọng hay tuyệt vọng vào mối quan hệ liên triều không phụ thuộc vào chính quyền Bình Nhưỡng mà là ở chính quyền Seoul. Hàn Quốc và Mỹ dự kiến sẽ tổ chức cuộc tập trận chung thường niên vào tháng 8. Bộ Quốc phòng Hàn Quốc cho biết hai bên đang thảo luận về thời điểm và cách thức tổ chức cuộc tập trận. Không chỉ gặp sóng gió trong mối quan hệ với Hoa Kỳ, Trung Quốc cũng không mấy hòa thuận với Liên minh châu Âu. Mới đây, EU đã chỉ trích Bắc Kinh về quyết định cấm hơn 20 ứng cử viên tham gia tranh cử ở Macau. Hôm 31 tháng 7, Tòa án cấp cao ở khu hành chính đặc biệt Macau đã bác đơn kháng cáo liên quan đến quyết định cấm 21 ứng viên đối lập tranh cử trong cuộc bầu cử lập pháp vào tháng 9. Đề cập đến chính sách một quốc gia hai chế độ sau khi Macau được trao trả cho Trung Quốc, EU tuyên bố phán quyết của tòa án là một bước đi bất lợi, đi ngược lại với các quyền được đảm bảo trong luật cơ bản của Macau. Liên minh châu Âu cũng cho rằng quyết định này làm suy yếu chế độ đa nguyên chính trị và cản trở các cuộc tranh luận dân chủ, và khẳng định chính quyền Bắc Kinh cần tôn trọng và duy trì các quyền tự do đã được quy định trước đó. Sau tuyên bố trên, phái bộ của Trung Quốc tại EU đã phản bác cáo buộc của Liên minh châu Âu và cho rằng EU đã vi phạm nghiêm trọng luật pháp quốc tế và các chuẩn mực cơ bản của quan hệ quốc tế. Bắc Kinh còn khẳng định, dứt khoát rằng các vấn đề của Macau hoàn toàn là công việc nội bộ của Trung Quốc và không cho phép bất kỳ nhân tố bên ngoài nào can thiệp. Bắc Kinh cũng nhấn mạnh trong một thời gian khá dài, EU đã liên tục chỉ mũi dùi vào Trung Quốc bằng việc can thiệp vào các vấn đề của Hồng Kông và Macau. Cần phải nói rõ với phía Liên minh châu Âu rằng, người dân Trung Quốc sẽ không bao giờ chấp nhận lời rao giảng từ những người tự cho là quyền chỉ bảo người khác, và những nỗ lực can thiệp, nhân danh dân chủ và tự do là không thể chấp nhận được. Chuyển sang thông tin đáng chú ý khác. Theo một quan chức lập pháp cấp cao của Nga, các nỗ lực của Quốc hội Hoa Kỳ không có khả năng cản trở việc khởi động dự án đường ống dẫn khí đốt Nord Stream 2, nhưng lại đặt ra thách thức đối với chính quyền của Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden. Trước đó, Hạ viện Mỹ đã thông qua dự luật về ngân sách của Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ cho năm tài chính 2022, có nội dung sửa đổi, cấm chính quyền Hoa Kỳ từ bỏ các biện pháp trừng phạt đối với dự án Nord Stream 2. Theo Leonid Slutsky, chủ trì Ủy ban các vấn đề quốc tế của Hạ viện Nga Duma Quốc gia, các nhà lập pháp Hoa Kỳ cho rằng họ vẫn còn xa rời thực tế. Ông nói, quyết định của Hạ viện vẫn chưa phải là quyết định cuối cùng, dự luật vẫn chưa được Thượng viện thông qua. Nó sẽ được đệ trình lên Tổng thống Joe Biden để ký nếu các thượng nghị sĩ không đưa ra bất kỳ sửa đổi nào. Dự án Nord Stream 2 dự kiến hoàn thành 2 tuyến ống dẫn khí với tổng công suất 55 tỷ mét khối mỗi năm từ bờ biển của Nga qua bờ biển Baltic đến Đức. Dự án đã bị đình chỉ vào tháng 12 năm 2019 sau khi nhà thầu Onsys của Thụy Sĩ từ bỏ hoạt động đặt đường ống do các lệnh trừng phạt của Hoa Kỳ. Vào tháng 12 năm 2020, việc xây dựng đường ống dẫn khí đốt đã được nối lại sau một năm tạm dừng. Vào ngày 28 tháng 7, một đại diện của Nord Stream 2 AG, nhà điều hành dự án cho biết đường ống dẫn TASS đã hoàn thành 99%. Ngày 21 tháng 7, Mỹ và Đức đã đạt được thỏa thuận về dự án Nord Stream 2. Washington thừa nhận rằng các biện pháp trừng phạt sẽ không ngăn cản việc thực hiện, trong khi Berlin cam kết sẽ làm việc theo hướng kéo dài thời gian vận chuyển khí đốt của Nga qua Ukraine. Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết, trên thực tế dự án đã hoàn thành và không thể ngừng hoạt động xây dựng. Theo Bộ Ngoại giao Mỹ, các nhà chức trách Mỹ có quyền hành động đáp trả việc Nga sử dụng năng lượng như một vũ khí địa chính trị ở châu Âu và gây hấn chống lại Ukraine. Nga đã nhiều lần nhấn mạnh rằng Nord Stream 2 là một dự án thương mại được thực hiện cùng với các đối tác châu Âu. Hơn nữa, Moscow đã nhiều lần tuyên bố rằng họ chưa bao giờ sử dụng các nguồn năng lượng như một công cụ gây sức ép. Mới đây, nhà cầm quyền quân sự Min Aung Hlaing tuyên bố sẽ lập cam kết khôi phục nền dân chủ thông qua bầu cử, mặc dù không nêu chi tiết thời gian. Hôm 1 tháng 8, Thống tướng Myanmar Min Aung Hlaing
hôm Chủ nhật một lần nữa khẳng định về cuộc bầu cử đa đảng và cho biết chính phủ của ông sẵn sàng làm việc với bất kỳ đặc phái viên nào do Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN cử đến. Trong bài phát biểu trên truyền hình lần đầu tiên kể từ sau cuộc chính biến vào tháng 2, ông Min Aung Hlaing cho biết Myanmar sẵn sàng hợp tác với ASEAN trong nhiều vấn đề, bao gồm đối thoại với đặc phái viên ASEAN tại Myanmar. Các bộ trưởng ngoại giao ASEAN dự kiến sẽ có cuộc gặp vào thứ Hai để thảo luận về tình hình ở Myanmar và đề xuất lộ trình thúc đẩy đối thoại giữa các lực lượng chính trị tại quốc gia này. Kể từ sau cuộc đảo chính vào tháng 2, chính quyền quân sự đã phải đối mặt với các cuộc biểu tình đình công, làm tê liệt đất nước và sự bùng nổ của các cuộc xung đột vũ trang ở các vùng biên giới. Nhóm hoạt động của Hiệp hội hỗ trợ tù nhân chính trị đã cáo buộc các lực lượng vũ trang đã giết chết 939 người để trấn áp những người bất đồng chính kiến và cho biết ít nhất 6.990 đối thủ quân sự đã bị bắt giữ. Liên quan đến vụ tàu chở dầu mang cờ Liberia Mercy bị tấn công vào hôm 30 tháng 7 khi đang đi về phía đông bắc đảo Merseyro của Oman. Hai thủy thủ gồm một người Anh và một người Romania đã thiệt mạng trong vụ tấn công. Israel ngay lập tức quy trách nhiệm cuộc tấn công cho Iran, trong khi nước này liên tục phủ nhận. Theo đó, Thủ tướng Israel Naftali Bennett cho biết nước này có bằng chứng cho thấy Iran đứng sau vụ tấn công trên và đã cung cấp thông tin cho phía Mỹ và Anh. Tiếp theo sau đó, Ngoại trưởng Anh Dominic Raab cũng lên tiếng cáo buộc Iran đứng sau vụ việc này. Ông còn cho biết cuộc tấn công được thực hiện bởi một hoặc hai máy bay không người lái. Trước đó, tàu chở dầu MV Mercedes thuộc sở hữu của công ty Zodiac Maritime có trụ sở tại London, đang trên đường từ Tanzania đến UAE để nhận hàng, đã bị tập kích vào đêm 30 tháng 7 khi đang trên vùng biển gần Oman. Chi tiết của cuộc tấn công đang được điều tra làm rõ. Tuy nhiên, Bộ Tư lệnh Trung tâm Hoa Kỳ cho biết trong một tuyên bố hôm 31 tháng 7 rằng tàu đã bị một máy bay không người lái đâm trúng. Một quan chức Mỹ giấu tên nói với Al Jazeera rằng nó có vẻ như đâm vào buồng chỉ huy của con tàu. Như đã đề cập trước đó, hai người, một công dân Anh và một công dân Romania đã thiệt mạng do hậu quả của vụ tấn công. Zodiac Maritime thuộc sở hữu của tỷ phú Israel Yair Offer. Tel Aviv ngay lập tức đổ lỗi cho vụ tấn công Iran, trong đó Tehran phủ nhận trách nhiệm và bác bỏ tuyên bố là vô căn cứ. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại ở các bản tin sau.